that they have these pigments called carotenoids. Và các loại rau củ nhiều màu sắc này thì nó sẽ có một cái chất màu từ tự nhiên các anh chị. Đó là chất chống oxy hóa mang tên là carotenoid. These carotenoids there are more than 500 different carotenoid molecules in nature. Và cái nhóm carotenoid này thì có hơn 500 cái chất carotenoid thuộc cái nhóm này các anh chị, từ tự nhiên các anh chị, có hơn 500 cái nhóm nhỏ này ạ. But only about 10 or 15 of them actually end up in the human bloodstream at levels we can measure. Nhưng mà chỉ có khoảng từ 10 cho đến 50 các cái nhóm chất carotenoid thì nó có thể đưa vào trong máu của chúng ta và chúng ta có thể đo lường được ạ. Some of the carotenoids, like alpha and beta carotene, are precursors to vitamin A. Và một số những cái loại carotenoid chẳng hạn như là alpha carotene hay là beta carotene, đó là tiền chất của vitamin A, which we know is really important for immune and function and eye health. Và vitamin A là một cái vitamin cực kỳ quan trọng cho sức khỏe của mắt, thị lực cũng như là sự tăng trưởng và sức khỏe của hệ miễn dịch. But what all the carotenoids have in common is that they are antioxidants. Và hầu hết các loại carotenoid các anh chị nó đều có một cái thuộc tính quan trọng, đó chính là chống oxy hóa. And what makes them antioxidants is that they have this really long conjugated diene double backbone. Và có một cái điểm đặc biệt, đó chính là cấu trúc của carotenoid, nó là một chuỗi dài các carbon có liên kết đôi phức hợp tiếp hợp. That special structure allows them to act like a sponge for free radicals. Và chính vì cấu trúc đặc biệt này cho nên là carotenoid nó có khả năng là nó sẽ dập tắt được hoạt động của gốc tự do. For example, they can sponge up, directly quench singlet oxygen. Chẳng hạn như là nó có khả năng vô hoạt hóa được cái oxy mà bị trở thành gốc tự do là oxy nguyên tử đó các anh chị. That's a free radical that's generated from sun exposure. Và oxy nguyên tử nó trở thành gốc tự do khi mà bị ánh nắng mặt trời các chị chiếu vào cái oxy mà các chị hít thở hàng ngày, nó sẽ trở thành oxy nguyên tử là gốc tự do ạ. So it's not really surprising that carotenoids in the human body accumulate in the skin and the eye. Và có một điều đặc biệt là carotenoid khi mà đưa vào trong cơ thể của chúng ta thì nó có khả năng tích lũy được ở trong mắt của chúng ta cũng như là dưới da của chúng ta. Two places in our body that get a lot of sun exposure. Và rất là nhiều phần của cơ thể chúng ta tiếp xúc với nắng mặt trời, đúng không ạ? Now, the thing to know about carotenoids though is that they are fat soluble. Và có một cái điểm độc đáo của carotenoid, đây là một chất chống oxy hóa tan được ở trong chất béo. That means they're fat loving. Có nghĩa rằng là nó rất là thích béo các anh chị. But they come from fruits and vegetables that don't have any fat. Nhưng mà carotenoid lại đến từ những cái loại rau củ quả. Trong rau củ quả thì gần như không có chất béo ạ. And that makes it quite difficult for our bodies to absorb them. Do vậy thì nó sẽ rất là khó khi mà cơ thể của chúng ta hấp thu được ạ. That's why you always want to have a little oil or some kind of fat, maybe nuts, with your carotenoids, like your fruits and vegetables, so that you can make sure that you absorb the carotenoids. Và để tăng cường được cái sự hấp thu của carotenoid vào cơ thể thì trong bữa ăn các anh chị cần phải bổ sung một ít chất béo chất lượng cao các anh chị, chẳng hạn như dầu ô liu hoặc là bơ các anh chị. Now carotenoids are... My clicker stopped working, I'm sorry. There it goes. Now, higher levels of carotenoids in our bodies have been associated with better health. Và có một cái hàm lượng carotenoid dự trữ trong cơ thể, nó sẽ có một cái sự tương quan với lại cái sức khỏe tổng thể của chúng ta. But because carotenoids are so poorly absorbed, it's so hard for our bodies to absorb them. Bởi vì carotenoid rất là khó để mà hấp thu vào trong cơ thể. Nutrition scientists have used carotenoids for a long time as an indicator or biomarker of fruit and vegetable intake. Cho nên các cái nhà khoa học về dinh dưỡng đã dùng carotenoid nó là một cái chỉ thị để mà đo lường được cái lượng rau củ quả mà các anh chị ăn vào hàng ngày. And that's because we know if you're absorbing the carotenoids that are so difficult to absorb, you're also absorbing all the other antioxidants in the diet. Và mặc dù cái carotenoid nó rất là khó hấp thu vào trong cơ thể đó các anh chị, thì những cái chất chống oxy hóa khác nó vẫn được hấp thu vào trong cái cơ thể của mình các anh chị. So people who have higher levels of carotenoids also tend to have higher levels of vitamin E and vitamin C in their bloodstream. Và nếu khi mà cái cơ thể của các anh chị mà có cái hàm lượng carotenoid trong cơ thể cao, điều đó đồng nghĩa rằng các cái chất chống oxy hóa khác ở trong cơ thể của các anh chị như vitamin C, vitamin E hoặc là những chất chống oxy hóa khác các anh chị nó cũng cao ở trong cơ thể chúng ta luôn ạ.
So carotenoids are really an indication of overall antioxidant status in our bodies. Cho nên carotenoid có thể nói là một cái chỉ thị chống oxy hóa cho toàn bộ cái trạng thái chống oxy hóa của cơ thể của các anh chị ạ. Of course, they have important health benefits in their own right. Và bên cạnh đó thì carotenoid nó cũng có những cái lợi ích cho sức khỏe của chúng ta, tương ứng ạ. In addition to being an important sources of vitamin A precursors, Và carotenoid nó là tiền chất của vitamin A các anh chị. higher levels of carotenoids have been also associated with a faster walking speed in older people. Và một nghiên cứu cho thấy khi mà cơ thể của các anh chị mà có dự trữ carotenoid cao sẽ đi kèm với lại cái việc là cái mức độ vận động của phụ nữ lớn tuổi được cải thiện lên rất nhiều ạ. And the reason we care about walking speed Và lý do tại sao mà chúng ta quan tâm đến cái tốc độ đi lại ạ? is because when people start walking slower, that's an indication of frailty. Và khi mà một người nào đó mà đi lại có vẻ chậm chạp thì điều đó chứng tỏ rằng là cái thể lực của người đó đang có xu hướng bị giảm xuống ạ. So it's a marker of quality of life. Nên có thể nói thì carotenoid nó là một cái chỉ thị phản ánh được cái chất lượng của cuộc sống. And higher carotenoids are associated with better quality of life, like walking speed. Và khi mà chúng ta càng dự trữ nhiều carotenoid thì cái chất lượng cuộc sống của chúng ta càng được nâng cao, giống như là cái tốc độ đi lại của chúng ta vậy đó. And I was walking around Hanoi today. Và hôm nay tôi có cơ hội đi dạo chơi ở Hà Nội ở đây ạ. You need to be able to walk very fast here to cross the street. Và tôi phải bắt buộc phải đi rất là nhanh để mà băng qua đường đó chị. And also have very good eyesight. Và tôi thấy là ở đây có rất là nhiều những cái phương tiện đi lại mà không có luật lệ gì cả. I was very scared a couple times. Tôi rất là lo sợ khi mà đi lại ở đây ạ. We are all lucky I am here without a broken leg. Và tôi rất là may mắn khi mà tôi vẫn ở đây mà không có xảy ra bất cứ việc gì. Now, so I mentioned that these carotenoids, they're important because they are this biomarker of our overall antioxidant status. Và tôi nhấn mạnh lần nữa thì carotenoid là một cái chất rất là quan trọng bởi vì nó là một cái chỉ thị để phản ánh cho toàn bộ chất chống oxy hóa trong cơ thể của các anh chị. They're also a biomarker of oxidative stress. Và bên cạnh đó nó còn là một cái chỉ thị để mà mô phỏng nên cái tình trạng căng thẳng oxy hóa trong cơ thể của các anh chị nữa ạ. A more simple way to say that is if you have more free radical damage, it breaks down or diminishes your carotenoids. Yeah. Nếu như cơ thể của các anh chị mà bị gốc tự do tấn công nhiều thì chắc chắn rằng các cái phân tử carotenoid nó cũng sẽ bị giảm sút ở trong cơ thể của các anh chị. So as a nutrition scientist, we have used carotenoids really as a tool to make sure people are telling the truth when they fill out those fruit and vegetable dietary surveys. Và có thể nói thì carotenoid được các nhà khoa học dinh dưỡng được sử dụng như là một cái phương tiện đo lường để mà phản ánh được cái hàm lượng trái cây và rau củ quả các anh chị tiêu thụ vào mỗi ngày. The problem is that to measure carotenoid status before the scanner was very difficult. Và có một cái vấn đề ở đây, trước khi mà có thiết bị scanner thì cái việc đo lường carotenoid rất là cực kỳ khó khăn và phức tạp. It required a very expensive instrument called an HPLC. Và có một cái phương pháp mà dùng để đo lường được carotenoid dự trữ trong cơ thể của các anh chị, đó là phương pháp sắc khí lỏng hiệu năng cao, gọi tắt là HPLC. High performance liquid chromatography. Sắc khí lỏng hiệu năng cao. That requires a sample of tissue. Và để mà áp dụng phương pháp này thì chắc chắn là phải cần đến là thứ nhất là cái mô da của các anh chị ạ. Like blood or a skin biopsy. Và đòi hỏi là phải xâm lấn vào cơ thể của chúng ta, chẳng hạn như là phải lấy mẫu máu hoặc là phải lấy một cái mẫu da ở trên cơ thể của các anh chị. So it's quite invasive. Và nó rất là bị tổn thương, đúng không ạ? It's also expensive. Và bên cạnh đó thì phương pháp này cũng rất là tốn kém. Because you need an expensive HPLC machine. Và cần phải có một cái thiết bị chuyên dùng ạ. And then you need a high-paid chemist to run the HPLC. Và phải cần có một cái chuyên viên kỹ thuật cao để mà có thể vận hành được cái thiết bị HPLC này. And it can take weeks to months to measure samples of carotenoids in human tissue. Và phải tốn rất là nhiều thời gian, thậm chí là hàng tuần đến vài tháng mới có được cái kết quả các anh chị. So it's fine for the research laboratory. Và nó chỉ thích hợp để mà tiến hành nghiên cứu trong phòng thí nghiệm thôi ạ. But not appropriate for looking at large populations.
Và nó sẽ rất là khó khi mà nghiên cứu trên một cái số lượng người lớn, các anh chị, số lượng lớn ạ. And that's where the biophotonic scanner comes in. Và đó chính là lý do mà tại sao biophotonic scanner ra đời các anh chị. I saw someone start to clap. So it's safe and non-invasive. Đây là một cái thiết bị an toàn và không xâm lấn, nên chúng ta không cần phải lấy mẫu máu hay là mô da các anh chị. It's highly specific to these carotenoid antioxidants. Và nó dùng để xác định một cái hàm lượng carotenoid rất là chuẩn xác ạ. And more importantly, it provides you with a personal measure of your antioxidant status. Và có khả năng đo lường được cái chỉ số chống oxy hóa của bất cứ một cá nhân nào. So each of us can know how our lifestyle habits are affecting our scanner score. Và bởi vì sẽ biết được rằng sẽ có một số những cái yếu tố làm ảnh hưởng đến cái chỉ số scanner ạ. And as we make lifestyle changes, we can see our progress in carotenoid status using the scanner. Và khi mà các anh chị có bất kỳ một cái sự thay đổi nào về dinh dưỡng, lối sống, thì các anh chị cũng thấy được rằng cái sự biến đổi về cái chỉ số scanner. And it's measuring carotenoids in the skin, which I mentioned is one of the main sites of action where carotenoids are protective. Và khi mà sử dụng thiết bị này thì các anh chị sẽ đo lường một cái vị trí cụ thể ở dưới cái lòng bàn tay của chúng ta. So it not only tells us we're absorbing our carotenoids, but also that they're getting out into our skin where they can be protective. Và cái mặc dù là chúng ta chỉ đo lường ngay tại một vị trí này, nhưng mà đồng thời nó cũng phản ánh được cái tổng cái hàm lượng carotenoid dự trữ trong cơ thể của chúng ta. Now we use biophotonic scanner to measure carotenoids using a technology that's called Raman spectroscopy. Và cái ứng dụng khoa học trong cái thiết bị biophotonic scanner đó chính là chúng ta sử dụng một công nghệ mang tên là quang phổ Raman ạ. And it's named after Sir C.V. Raman. Raman tức là tên của một vị giáo sư đã giành được giải Nobel này các anh chị, về vật lý ạ. Who won the Nobel Prize in Physics in 1930 for characterizing this phenomenon. Ông đã giành được cái giải Nobel vật lý vào năm 1930 về cái phản xạ ánh sáng liên quan đến carotenoid ạ. Now I am a biochemist, not a physicist. Và tôi là một tiến sĩ chuyên về hóa sinh các anh chị, không phải là về vật lý. So I'm going to give you a biochemist simplistic explanation of how it works. Và tôi có thể chia sẻ với các chị một số thông tin đơn giản về cái công nghệ quang phổ Raman này. Remember that carotenoids are these really long molecules with all those double backbones? Và các anh chị nhớ giùm tôi là phân tử carotenoid là một chuỗi phân tử rất là dài với hàng loạt cái liên kết đôi carbon tiếp hợp. Well, it turns out that if you shine a blue light on those carotenoid molecules, và khi mà có một cái ánh sáng màu xanh dương các anh chị được chiếu vào cái phân tử carotenoid, that they can absorb that light just like they absorb free radicals. Và sau đó thì phân tử carotenoid này nó sẽ hấp thu cái ánh sáng màu xanh dương này, giống như là nó chống lại các gốc tự do vậy đó các anh chị. It increases the energy in the molecule. Và sau đó nó sẽ tăng cường cái mức năng lượng của nó ạ. And then it reflects that light back inelastically in the green spectrum. Và sau đó nó phản chiếu ngay tức thì trở thành một cái nguồn ánh sáng màu xanh lá các anh chị. So you shine blue light on the carotenoids, and the more green light that's reflected back. Và khi mà các anh chị có nhiều phân tử carotenoid dự trữ thì càng có nhiều cái ánh sáng màu xanh lá phản chiếu ngược trở lại. The more carotenoids are in the tissue. Thì càng có nhiều phân tử carotenoid trong cái mô tế bào của các anh chị. Now, carotenoids happen to have what's known as this Raman spectral fingerprint. Và các chị rằng một cái chuỗi carotenoid rất là dài như vậy thì nó sẽ có những cái điểm nó gọi là fingerprint. That means they're Raman active within a specific wavelength of light. Và cái ánh sáng tán xạ Raman nó sẽ tác động một cách đặc trưng vào những cái điểm fingerprint này. And that they do so with a special fingerprint, just like each of us have a fingerprint that makes us unique. Yeah. Và nó cũng tương tự giống như là cái dấu vân tay của các anh chị vậy đó ạ. And that's important because we want to know we're specifically measuring carotenoids and not just other really long molecules that might be in the skin. Yeah. Và chính vì nhận biết được những cái điểm fingerprint này cho nên mặc dù là cái diện tích tiếp xúc từ cái lòng bàn tay đến với thiết bị các anh chị rất là nhỏ và phân tử carotenoid này rất là dài, nhưng mà thiết bị vẫn có khả năng nhận diện được, đo được cái carotenoid dự trữ trong cơ thể các chị là bao nhiêu. Now this is a really complicated schematic that we're going to look at next.
If I can get, again, my clicker to work for you. And all this tells us is that this is how we use the scanner to shine that blue light into the skin and then measure the amount of green light that's reflected back. Và chúng tôi mô phỏng một cách hơi kỹ thuật một tí xíu về cái bên trong của thiết bị scanner, cách thức mà nó phát ra ánh sáng màu xanh dương và làm sao nó thu lại được ánh sáng màu xanh lá. And this allows us to quantify the exact amount of concentration of carotenoids in the skin. Và giúp đo lường được cái chính xác cái lượng carotenoid dự trữ trong cơ thể của các anh chị. And this LED technology is the same in the S2 as in the new S3. Và cái nguyên lý này nó là tương tự giữa cái thiết bị S2 cũng như là thiết bị S3. Now, this technology measures carotenoids in the top 0.1 millimeter of the skin. Và phương pháp này đo lường được cái lượng carotenoid ở dưới da nó chỉ nằm ở khoảng là 0,1 mm của lớp sừng ở dưới da của các anh chị ạ. So it barely penetrates the skin, which means it's very safe. Dạ, chính vì vậy nên là nó sẽ rất là an toàn đối với sức khỏe làn da của các anh chị. And it measures the same carotenoids that are circulating in the bloodstream. Và nó đo lường được cái hàm lượng carotenoid mà được hấp thu vào trong cơ thể của chúng ta ở trong máu ạ. So they're directly a measure of our dietary intakes. Và từ đó chúng ta sẽ đo lường được chính xác được là chúng ta hấp thu được các cái hấp thu từ carotenoid từ cái độ dinh dưỡng của ta như thế nào. Another thing that speaks to the safety of carotenoids is that this technology was first developed to actually measure carotenoids in the eye. So the original scanner, this original technology, was not to measure carotenoids in the skin, to measure carotenoids in the eye. Công nghệ này không đo bằng da thì có thể đo bằng mắt. It can use for eyes, right? Not Nu Skin, but the University of Utah. They measured, and they still measure carotenoids in the eye using Raman spectroscopy. Có nghĩa là công nghệ Raman này ở tại Nu Skin thì được ứng dụng để đo lường carotenoid ở dưới da, nhưng mà ở những cái đơn vị khác, chẳng hạn những trường đại học nổi tiếng thì họ áp dụng cái công nghệ quang phổ Raman này để đo carotenoid ở trong mắt của chúng ta. So that's really, yes, it's exactly in the macula. And so we want to I only highlight that to share with you how safe the technology is. Và điều đó chứng tỏ rằng là cái công nghệ này thực sự rất là an toàn đối với lại sức khỏe của chúng ta, đúng không các anh chị? This technology has been clinically validated, so we have human studies to demonstrate that carotenoids in the skin are related to carotenoids in the bloodstream. Và chúng tôi có những cái nghiên cứu để mà mô phỏng lên sự tương quan của cái chỉ số carotenoid dưới da với lại chỉ số carotenoid ở trong cái mạch máu, trong cái máu của chúng ta. This is actually some of the data from one of the first studies I worked on when I joined Nu Skin. Và đây là một trong những cái nghiên cứu đầu tiên mà tôi đã tiến hành trong cái thời gian đầu mà tôi gia nhập vào Nu Skin. We measured carotenoids in the skin and in the blood 3 times in the same people over the course of 8 days. Và tôi đã tiến hành nghiên cứu đo lường carotenoid dưới da và carotenoid ở trong máu của chúng ta 3 lần mỗi ngày các anh chị. So we used the scanner and then we used HPLC to measure carotenoids in the blood. Chúng tôi sử dụng cái thiết bị scanner và thiết bị tách khí khí hiệu nâng cao HPLC để mà tiến hành nghiên cứu này ạ. And what we found is that there was a nearly 1-to-1 relationship to what was in the blood compared to what was in the skin. Và chúng tôi phát hiện ra rằng có một cái sự tương quan 1:1 giữa cái chỉ số carotenoid dưới da và chỉ số carotenoid trong huyết thanh ạ. But what we found was that in the skin there was actually less day-to-day variability. Và chúng tôi nhận thấy rằng là cái chỉ số carotenoid dưới da nó ít có sự biến động hơn so với lại chỉ số carotenoid ở trong huyết thanh. That tells us that carotenoids in the skin are a better long-term marker of carotenoid status. Điều đó chứng tỏ rằng cái chỉ số carotenoid dưới da nó là một cái chỉ thị lâu dài để mà phản ánh được cái sự thay đổi carotenoid trong cơ thể của các anh chị. In other words, you can't just drink a big glass of carrot juice and change your scanner score. Và có nghĩa rằng khi mà các anh chị mình uống cái ly cà rốt, các anh chị thì các anh chị có thể đo lường ra được cái hàm lượng carotenoid dưới da của các anh chị thay đổi như thế nào. The scanner really is the fruit and vegetable lie detector. Và thiết bị scanner giống như là một cái thiết bị dùng để phản ánh ra được cái thói quen ăn uống của các anh chị ạ.
Now, this is a photograph of the original scanner. Đây là hình ảnh của thiết bị scanner phiên bản đầu tiên đó anh chị. It took up an entire room. Và nó gần như nó giống như là nó chiếm diện tích bằng cả cái căn phòng ạ. And now you can see, you can hold it in your hand, in one hand. Và lúc này thì các chị thấy thiết bị scanner chỉ nhỏ như là các chị có thể cầm nắm bằng tay của mình. But we went through several iterations. First the S1, Và chúng tôi cùng đi qua một chút xíu về lịch sử của scanner. Thì đầu tiên đó chính là thiết bị S1 and then the S2. và đây là thiết bị S2 các chị. And it's really part of Nu Skin's commitment to innovation. We went from the S2 to the Everest edition of the S2 scanner. Và để chứng minh được cái sự đổi mới liên tục của Nu Skin thì chúng tôi có một cái phiên bản S2, phiên bản Everest các anh chị. And so I really only highlight this to tell you that the Everest version of the scanner, that was not just simply marketing. Và chúng tôi muốn ám chỉ đến cái phiên bản Everest này không chỉ đơn thuần về phương diện marketing đâu ạ. We actually loaned a scanner to a group of researchers Và chúng tôi tạo ra cái thiết bị này để phục vụ cho những cái đối tượng nghiên cứu ạ. so that they could study climbers at Mount Everest. Họ làm một cái nhiệm vụ là họ sẽ leo lên trên cái đỉnh núi Everest này các anh chị để mà tiến hành các nghiên cứu nè. But to get the scanner to work at base camp at Everest, we had to make some upgrades. Và chính vì ở trên này thì nhiệt độ nó rất là lạnh các anh chị, cho nên làm cho cái việc kiểm tra cái thiết bị phiên bản S2 nó sẽ hoạt động không có được tốt nữa các anh chị. Nên chúng tôi mới tạo ra một cái phiên bản mới là phiên bản Everest. We made it self-calibrating, Chúng tôi thay đổi về cái việc kiểm tra của thiết bị ạ, chế độ kiểm tra thiết bị ạ, faster, khiến cho nó hoạt động nhanh hơn ạ. and a longer battery life. Và có cái pin đó các anh chị, độ bền của cái pin hoạt động lâu hơn. And what the researchers found is that if you go to Mount Everest, your antioxidant levels go way down. Và có một cái nghiên cứu thú vị ở đây là khi mà các nhà khoa học họ leo lên trên cái đỉnh núi này á, thì cái chỉ số chống oxy hóa của họ tụt xuống rất là nhanh chóng các anh chị. Of course, we could have stopped there, Và tất nhiên là chúng ta có thể dừng được ở đây ạ. but I think it's really a testament to Nu Skin's commitment to innovation Nhưng mà để mà chứng minh ra được Nu Skin luôn cam kết cho sự đổi mới, that we now have the S3 version of the scanner. chúng tôi đã tạo ra một cái thiết bị phiên bản mới, đó chính là thiết bị S3, Which is faster, nhanh hơn ạ, it's even smaller, nhỏ hơn ạ, it's now portable, nó dễ dàng di động cao ạ, and digital. và sử dụng công nghệ số. The Bluetooth enabled, I think, is just a huge advance in the scanner. Và có thể nói và nó rất là thuận tiện so với lại cái thiết bị scanner bự trước đây, cái gì rất là một cái thước bự trước đây ạ. It also has an extended battery life, Và nó sử dụng là pin sạc các anh chị. and the iPad, much more convenient than carrying around that big laptop we used to have. Và sử dụng kết hợp với lại iPad thì nó sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều so với bản S2 là các chị phải sử dụng cái laptop ạ. So really, so much more user-friendly, Và sử dụng rất là thân thiện các anh chị, đơn giản ạ. making all of our quality of life better, much easier to use. Và khiến cho cuộc sống của chúng ta trở nên là tốt đẹp hơn, đúng không các chị? Rất là đơn giản và thuận tiện sử dụng ạ. Of course, it's portable and has a much more streamlined carrying device. Đây chính là cái bộ mà dùng để bảo vệ cái thiết bị S3, nhưng mà đây là cái thiết bị phiên bản cũ của các anh chị, còn phiên bản mới thì các chị có thấy một cái hộp đựng nó khác rồi các anh chị. And so far, with all of the scanners combined, S1 through S3, Và kể từ khi mà thiết bị scanner ra đời từ S1 đến S3, we have scanned more than 12 million people globally. chúng tôi đã tiến hành scan trên cho 20 triệu scan trên toàn cầu các anh chị. That's the equivalent of